Đêm đã khuya, trong tiểu viện, Giang Hồng Nhạn và Thịnh Nhiên ngồi cạnh nhau trò chuyện. Không có chút cảm giác buồn ngủ nào, nghĩ về con cái vẫn còn ở thế giới bên kia. Thịnh Nhiên lo lắng không thôi, Giao biết phải làm sao đây. Trong mấy tháng qua, con bé cứ hở ra là hỏi em sao ba vẫn chưa về. Lần nào em cũng phải nói dối con. Giờ cả em cũng biến mất, chắc chắn con bé sẽ rất lo lắng. Tiểu Phi chăm sóc con bé 1-2 ngày thì không sao. Nhưng nếu em mãi không về, con bé chắc chắn sẽ khóc. Cái giá để gặp lại nhau có hơi lớn. Giang Hồng Nhạn dù sao cũng là người lớn. Anh ấy có thể sống sót ở thời không này. Nhưng Giang Nguyệt Giao thì khác. Con bé vẫn còn đang học mẫu giáo. Không có cha mẹ bên cạnh thì không ổn chút nào. Giang Hồng Nhạn cũng rất bất lực. Cách biệt dù là giữa hai nước cũng dễ tính. Đằng này lại bị chia cắt ở hai thời không. Chuyện xuyên không cũng thật kỳ quái. Không phải cứ muốn về là về được ngay. Trước khi xuyên qua, bên phía em đã xảy ra chuyện gì? Cũng không có chuyện gì đặc biệt. Chỉ là hôm trước có nghe Tiểu Phi nói mấy hành tinh nằm thẳng hàng với nhau. Lúc đó em đang ở viện mồ côi thăm Niên Niên. Sau đó trời bỗng tối sầm lại. Nhân viên đưa lũ trẻ vào trong nhà. Em đi cùng với Niên Niên. Chuyện sau đó thế nào em cũng không rõ. Lúc tỉnh lại thì đã ở thế giới này rồi. Nói cách khác, các hành tinh thẳng hàng có thể gây ra xuyên không? Thịnh Nhiên cũng không rõ. Em không biết. Chỉ có thể nói là có khả năng đó. Lúc anh xuyên đến đây, không hề có chuyện thất tinh liên châu gì cả. Mà là do tai nạn. Nhưng em đâu có gặp tai nạn gì. Hơn nữa chỉ có em và Niên Niên xuyên tới đây. Những người khác ở viện mồ côi không hề qua đây. Hoàn toàn không nắm rõ quy luật xuyên không là gì. Hay là nói chuyện này cho Thẩm Tiểu Phi biết đi. Nếu mãi không về được, sẽ là nỗi đau không thể giải thích nổi. Cũng đành vậy thôi. 2 ngày. Tối đa là 2 ngày. Nếu trong 2 ngày không về được, tôi chỉ còn cách nói chuyện này cho cậu ấy. Thẻ ngân hàng và mọi thứ đều ở nhà. Số tiền đó cứ lấy ra mà tiêu. Con gái cũng chỉ đành nhờ cậu ấy chăm sóc giúp. Nói đến đây, Thịnh Nhiên thở dài một tiếng. Đối với một đứa trẻ mà nói, tình yêu của cha mẹ dĩ nhiên là rất quan trọng. Nhưng hiện tại chẳng còn cách nào khác. Cả đêm đó Thịnh Nhiên chẳng thể nào chợp mắt. Cô lo con ở nơi khác sẽ không quen. Trong tình cảnh cả cha lẫn mẹ đều không ở bên, 2 ngày có lẽ là giới hạn của Giang Nguyệt Nghiêu. Quá thời gian này, dù có dỗ dành hay lừa gạt thế nào cũng vô ích. Con bé chắc chắn sẽ khóc. Thịnh Nhiên cùng Giang Hồng Nhạn đi đến trà lâu. Việc kinh doanh vẫn tốt như mọi khi. Để anh đưa em lên tầng 2. Được. Anh tìm một chỗ cho cô ngồi xuống. Đợi chút, anh bảo Tiểu Nhị mang ít trà nước lên. Mê mơ. Thịnh Nhiên ngồi ở đó. Tâm trí không tự chủ được lại bay về thế giới bên kia. Cô rất lo cho con. Sau khi Thịnh Hành và Lâm Trang cùng đến trà lâu, vừa định tìm một chỗ ngồi xuống, Thịnh Hành liền nhìn thấy một người phụ nữ đang ngồi ở vị trí bên cạnh. Cô ấy đang nhìn xuống tầng 1. Góc nghiêng đó khiến anh ta sững sờ. Lâm Trang vừa nhắm được một chỗ ngồi, thấy Thịnh Hành cứ ngây ra nhìn chằm chằm người ta, liền nhắc nhở một tiếng, bên kia có chỗ kìa. Chúng ta qua đó ngồi đi. Thịnh Hành vẫn ngẩn ngơ nhìn người phụ nữ ấy, như bị ma xui quỷ khiến mà tiến về phía cô. Thịnh Nhiên vốn đang chú ý vào vị tiên sinh kể chuyện dưới tầng 1. Thoáng thấy có người đi tới, cô tưởng là Giang Hồng Nhạn. Nhưng khi đâu lại thì thấy một người đàn ông lạ mặt. Thịnh Hành nhìn gương mặt của cô, tim đập nhanh một cách không tự chủ. Hoàng tỷ. Thịnh Nhiên đứng dậy. Vị công tử này nhận nhầm người rồi phải không? Tôi không phải Hoàng tỷ gì cả. Hôm nay tôi chỉ đến đây uống chén trà thôi. Chị chính là Hoàng tỷ. Giọng điệu của Thịnh Hành càng thêm phấn khích. Lâm Trang nhìn bộ dạng có chút thất thố của anh ta, vội vàng tới gần nhỏ giọng nhắc nhở, cậu nhìn cho kỹ. Đó không phải công chúa đã sớm ra đi rồi, chính là chị ấy. Thịnh Hành vô cùng chắc chắn. Tôi không nhìn nhầm đâu, đó chính là Hoàng tỷ. Lâm Phong có chút bất lực, sao có thể chứ? Đã bao nhiêu năm trôi qua rồi, công chúa nếu còn sống thì diện mạo sớm đã thay đổi rồi. Sao cậu có thể nhận ra được chứ? Anh biết cái gì? Tôi đã nói rồi, tôi không nhận nhầm đâu. Chính là chị ấy. Thịnh Hành bất chấp tất cả tiến đến trước mặt Thịnh Nhiên. Chị là Thịnh Nhiên đúng không? Chúng ta là chị em, chị là chị gái em. Thịnh Nhiên sững người một lúc. Sao anh ta lại biết tên mình? Tôi không phải chị anh, tôi cũng không có em trai. Anh là... Em không nhận nhầm đâu. Chúng ta là chị em ruột cùng cha cùng mẹ. Chị quên rồi sao? Thịnh Nhiên lại lắc đầu. Vị công tử này, tôi nói lại lần nữa, tôi không có bất kỳ anh chị em nào cả. Nếu anh thích chỗ ngồi này, nhường cho anh đấy, tôi đi chỗ khác. Đừng đến làm phiền nữa, không tôi sẽ gọi Tiểu Nhị. Thịnh Hành đi theo sau, vội vàng lấy miếng ngọc đó ra đặt trước mặt cô ấy. Vậy còn cái này thì sao? Nó luôn là đồ của chị còn nhớ không? Thịnh Nhiên nhìn chằm chằm vào miếng ngọc một lát. Miếng ngọc trong suốt lấp lánh và tỏa ra ánh sáng dịu nhẹ, mang theo chút cảm giác bí ẩn đầy mê hoặc. Cô ấy vô thức đưa tay ra nhận lấy miếng ngọc, cầm trong tay còn chưa kịp nhìn kỹ, cả người liền biến mất ngay trước mắt Thịnh Hành. Thịnh Hành và Lăng Phong ngây người, trong khi đó người đang bưng trà đang bước lên cầu thang. Giang Hồng Nhạn lên lầu tình cờ nhìn thấy cảnh này.
Anh ấy sải bước vượt qua mấy bậc thang liền chạy thẳng lên. Người đau rồi. Thịnh Hành vẫn chưa hết bàng hoàng. Tôi không biết. Lăng Phong cũng ngơ ngác lắc đầu. Vừa nãy còn ở đây mà. Một luồng sáng trắng lóe lên, rồi liền biến mất, nếu không phải tận mắt chứng kiến. Anh ta hoàn toàn không tin nổi một người sống sờ sờ lại có thể đột nhiên biến mất không dấu vết.